Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ làm cái sợi bánh canh sắc tay mà dùng hoàn toàn từ bột mì luôn. Ra cái sợi bánh canh của mình nó dai dai mềm mềm, ăn ngon lắm các bạn, giống như là mình làm theo cái kiểu truyền thống mà bằng gạo xay vậy đó, chứ nó không có bị quá dai. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh canh ngon luôn ha. Ở đây là mình có một gói cái bột mì cao cấp đi nè. Cái loại này thì mình thấy nó sẽ trắng và cái sợi bánh canh nó mềm mềm. Hoặc là các bạn dùng cái loại bột mì đa dụng cũng được luôn ha. Có cái loại nào thì mình dùng loại đó. Bột mì đa dụng thì ra sợi bánh canh nó hơi ngàn ngàn chút. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái loại hoa ngọc lan. Cái loại này mình thấy bánh bao cũng ngon nha. Cho hết vào trong cái thau này là nửa ký nè. Nếu mà các bạn không có bột áo thì mình chừa lại 2 muỗng canh. Thêm vào đây muỗng cà phê muối. Mình sẽ trộn sơ lên cái nha, cho nó đều á. Có muối thì sợi bánh canh của mình nó sẽ đậm đà hơn. Một chút nữa các bạn làm ra nó ngon. Rồi bây giờ mình sẽ cho nước vô. Nước này là mình dùng 450ml nước sôi nha. Nấu ra là các bạn chế trực tiếp vô bột liền, để cho bột nó không có bị chảy, cũng như là nó nở nhanh hơn. Rồi bây giờ mình trộn nè. Nửa ký bột là mình dùng 450 nước sôi thôi ha. Cho vô từ từ thì mình thấy cái phần bột của mình nó sẽ trộn đều hơn. Còn mà các bạn làm bột mà nó có hơi khô quá thì mình cứ cho thêm chút xíu nước sôi nữa cũng không sao. Thêm vào trong đây khoảng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi mà bột nó nguội bớt các bạn hãy dùng tay mình nhồi. Còn nóng thì khó nhồi lắm. Chờ cho nó nguội chút xíu là dễ nhồi. Nhồi vậy thì bột của mình nó cũng dẻo mịn nhanh nữa nè. Nhồi chút xíu các bạn thấy nó có bột khô khô vậy này ha, thì mình rưới chút xíu nước sôi ở bên dưới nữa, nhưng mà đừng có cho nhiều quá nó nhão. Nhồi xong thì mình thấy bột nó quyện thành khối và nó sẽ hơi khô khô, chứ nó đừng có quá mềm thay ha. Nó mềm là các bạn làm ra sợi bánh canh nó mềm không được ngon đâu. Và khi mà mình cắt nó cũng dễ bị dính chùm nữa. Nhồi trong khoảng 5 phút để cho nó dai tự nhiên đó. Các bạn nhồi vậy cái sợi bánh canh của mình ăn ngon lắm, nó không có bị bở. Và khi mà mình trụng vào trong nước nó cũng hạn chế cái quá trình bị gãy nữa. Thêm chút xíu bột mì nè. Mình dùng cũng là bột mì hoa ngọc lan luôn ha. Hoặc là các bạn dùng bột mì nào thì cứ làm bột áo bằng bột mì đó. Mình sẽ cán nó ra. Đừng có cán mỏng quá, cũng cán vừa vừa thôi. Mình làm cái sợi bánh canh của mình là sắc tay nên là nó sẽ hơi to to một chút, chứ nhỏ quá cũng không ngon đâu. Cán xong rồi các bạn nhớ phủ thêm bột, mình hãy cắt nó ha, cho nó đừng có bị dính vào nhau đó. Các sợi bánh canh này phải được áo ở bên ngoài một lớp bột khô, thì các bạn để xếp chồng lên nhau nó mới rời ra được. Cắt cũng vừa vừa vậy nè, chút nữa mình luộc ra nó còn nở nữa. Cũng đừng có cắt nhỏ quá thì nó dễ bị gãy, thì chút bánh canh ra nó không có ngon. Cắt sợi nào thì các bạn kéo nó qua bên rồi cái phủ thêm bột. Nhớ phủ nhiều nhiều đại đi, nó không có sợ bị dư bột đâu ha. Bột mà áo càng nhiều thì sợi bánh canh càng dai ngon. Cho nên lúc ban đầu hồi nãy mình có nói là các bạn nhớ chừa bột khô đó. Mình cắt xong hết rồi nè. Nửa ký bột mà mình ra rất là nhiều sợi bánh canh luôn. Nếu mà nấu ra các bạn nấu được khoảng 5 đến 6 tô luôn là nhiều lắm nha, chứ nó không ít đâu. Sợi bánh canh này có thể mình làm sẵn, phủ thêm bột khô, mình cất vào trong ngăn đông tủ lạnh khi nào ăn đem ra mình luộc cũng được. Hoặc là các bạn cứ luộc hết rồi cái mình cho vào ngăn mát, khi ăn mình trụng sơ cũng ngon nữa nha. Có thể ăn chè hoặc là ăn nước xương súp, hoặc là các bạn nấu với bánh canh tôm nước cốt dừa theo kiểu miền Tây cũng ngon luôn. Sợi bánh canh thì mình thấy rất là dễ làm, không có khó mà ăn được nhiều món nữa nè. Bây giờ thì mình sẽ lấy nó mình đi luộc ha. Luộc để mình ăn luôn. Nhớ là nước phải sôi thì các bạn hãy thả bánh canh vô, nó mới không có bị tan. Chứ không thôi là nó rã ra không ngon đâu. Nó cũng giảm cái độ dai nữa đó. Nếu mà luộc nước nhiều thì các bạn luộc hết một lần, còn không thì chia ra làm 2 lần để luộc. Đẩy nhẹ nhẹ, để lửa cao luôn, để cho nước nó sôi trở lại. Cũng đừng có xới nhiều quá nó gãy ha. Cái sợi bánh canh bột mì nó không có dai như là bột năng đâu.
Mình thấy nó sôi lên, nó nổi lên trên mặt vậy nè. Lúc này á, là mình vớt nó lên được rồi, nó chín rồi ha, nó nổi đều hết là nó chín. Vớt lên rồi cái để qua bên cái thau nước để mình rửa lại cái phần bột này cho nó đừng có bị hôi. Vớt lên hết luôn ha. Rửa xong á là chút các bạn vớt lên luôn, không có cần phải ngâm ở trong nước. Mình làm sẵn vậy nè, có thể chế biến món ăn. Bây giờ mình rửa nó nè. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee á, thì mời các bạn bấm vào góc trái dưới video nè. Nó hiện lên sản phẩm, chọn mua, hoặc là bấm trực tiếp vào cái ảnh kênh chuyển đến cửa hàng xem nhiều sản phẩm hơn nha. Vớt lên hết cho nó ráo. Thì bánh canh của mình lúc này có thể chế biến rồi đó. Các bạn nấu sẵn nồi nước xương súp hoặc là thịt bằm, rồi mình chế vô mình ăn. Hoặc là nấu bánh canh tôm nước cốt dừa thì các bạn xào tép, bằm và thịt xay đó, rồi cái cho nước cốt dừa vào nêm nếm, sau đó thì cho bánh canh vô. Còn mà mình nấu theo cái kiểu đơn giản hơn nữa thì cứ cho một chút thịt bằm vô, cái cho tép vô, nấu luôn kiểu mặn, không có cần nước cốt dừa cũng ngon luôn ha. Sợi bánh canh của mình thì nó khô ráo nè, nó không có bị ẩm ướt, nó dai dai mềm mềm. Còn cái sợi bánh canh mà các bạn làm theo kiểu bột gạo với bột năng á, thì mình nhìn thấy nó sẽ hơi ướt ướt một chút, nhưng mà nó dai nhiều. Còn cái này thì nó dai mềm, không có bị quá dai nhiều đâu. Các bạn thích kiểu nào thì cứ chọn lựa nha. Thích cái sợi bánh canh với bột mì á, thì làm bột mì đi. Và hôm nay thì mình nấu nước súp, thịt, tép và trứng cút. Đơn giản vậy thôi. Rồi cái mình cho sợi bánh canh vô nấu sôi lên cái là ăn được rồi. Nêm nếm hạt nêm, đường, muối, bột ngọt, tiêu. Bánh canh dai dai mềm mềm ngon lắm. Có thêm trứng cút luộc nữa nè. Ăn kiểu nào thì tùy thích ha. Bây giờ mời các bạn cùng thử với mình nè. Bánh canh súp dai ngon. Nước súp mình nêm cũng đậm đà, mình có cho thêm chút giá vô cho nó đừng có bị ngán nữa nè. Bánh canh thì thường không ăn giá đâu, nhưng mà mình thích ăn giá nên mình cho thêm vô. Có thêm hẹ các bạn cũng cho thêm vô luôn. Mình nấu với thịt ba rọi, tép và trứng cút. Nhà có gì thì nấu đó thôi. Thêm cái củ cải đỏ nữa. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh canh bột mì mới lạ này nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mời các bạn bấm vào phần mô tả video hoặc là góc trái video để mua thêm các sản phẩm trong kênh mình có bán. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.